Chào mừng các bạn quay trở lại với channel của Idea Travel Asia. Đây là channel dành cho các bạn đã có ý định làm visa du lịch tự túc. Còn nếu mà các bạn đang quá bận với công việc, trong deadline, hoặc là các bạn xem video nửa chừng cảm thấy buồn ngủ quá, thì có thể lựa chọn làm dịch vụ để tiết kiệm thời gian và công sức nhé. Và trong chuỗi series về visa du lịch châu Âu lần này, bọn mình sẽ làm chủ đề về visa du lịch Đức tự túc. Chúng ta hãy bắt đầu. Về vấn đề xin visa du lịch Đức tự túc thì có rất nhiều ý kiến trái chiều về việc nên hay là không nên nộp. Có những ý kiến cho rằng là Đức không khuyến khích việc đi du lịch. Có những ý kiến cho rằng là nộp Đức thì tỷ lệ trượt rất cao, không nên nộp vào đấy làm gì cả. Có những ý kiến thì lại cho rằng là đừng nên nộp Đức mà nên nộp Pháp thì sẽ dễ hơn, hoặc là lần đầu tiên mà đi châu Âu thì nên nộp Pháp, không nên nộp visa Đức. Đó, rất nhiều những cái gọi là định kiến về việc là không nên nộp visa Đức. Tuy nhiên, như mình nói với các bạn trong vấn đề là việc xác định hoặc là các cái mẹo mà xin visa du lịch tự túc ấy, việc đầu tiên là các bạn phải xác định là các bạn nộp ở đại sứ quán nào. Điều này rất quan trọng. Bởi vậy, các bạn xin visa du lịch Đức khi Đức là điểm đến chính trong hành trình của bạn tới châu Âu, hoặc là Đức là nước đầu tiên bạn đặt chân đến châu Âu trong cái quá trình mà bạn đi du lịch. Đó, thì bởi vậy nếu như bạn thỏa mãn hai điều kiện trên và hồ sơ của bạn hoàn toàn là đáp ứng đầy đủ các yêu cầu của đại sứ quán thì không có lý do gì mà đại sứ quán lại từ chối visa của bạn cả. Đó, còn nếu mà hồ sơ của bạn kể cả nộp Đức hay nộp Pháp hay nộp bất cứ nước nào mà không đầy đủ các điều kiện thì cũng trượt như nhau thôi. Bởi vậy thì các bạn hãy lưu ý lại là xem là mình có nên nộp Đức hay không nhé. Ok, các bạn vẫn đang xem tiếp video, nghĩa là các bạn vẫn quyết định chọn visa Đức đúng không? Thế thì để chuẩn bị cho việc xin visa Đức, các bạn cần nắm được những thông tin gì? Đầu tiên, đó chính là các quy trình cần làm trong cái việc mà mình xin visa du lịch Đức. Thứ hai là hồ sơ mình cần chuẩn bị những gì. Và thứ ba, đấy chính là thời gian xét duyệt hồ sơ visa Đức. Chúng ta hãy cùng bắt đầu nhá. Cheers! Về quy trình xin visa Đức thì bọn mình sẽ phân thành 5 bước chính nhá, 5 bước lớn. Bước 1 là mình sẽ tiến hành đặt lịch hẹn trên trang của VFS Đức. Đường link mình sẽ để ở đây. Sau khi đặt lịch hẹn xong, đến bước 2 là mình sẽ khai form. Bước 3 là chuẩn bị hồ sơ. Đến bước thứ 4 là đến ngày mình lịch hẹn mình đã đăng ký thì mình lên nộp hồ sơ. Thì hiện nay VFS có tiếp nhận hồ sơ tại 3 thành phố lớn: Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng. Địa chỉ thì mình có để ở đây nha. Và khi mà các bạn đến nộp hồ sơ thì mình sẽ song song tiến hành luôn làm chụp ảnh lăn vân tay, hay còn gọi là sinh trắc học. Và đến bước thứ 5 là bước hồi hộp nhận kết quả. Đến ngày được thông báo thì chúng ta sẽ mang theo, một là tờ biên lai thu tiền cái hôm nộp hồ sơ, và hai là bản photo mặt hộ chiếu của mình để lên nhận kết quả nhá. Thế nên là các bạn lúc nộp vào hộ chiếu gấp thì nhớ lưu lại một bản sao để hôm mình nhận kết quả là mình mang theo. Và như vậy là mình sẽ biết được là mình trở thành đỗ rồi. Hồ sơ visa Đức cần chuẩn bị những cái gì? Thì đối với Đức nó sẽ hơi khác biệt so với tất cả các đại sứ quán khác, là Đức yêu cầu toàn bộ hồ sơ các bạn phải nộp vào là hồ sơ gốc và kèm theo một bản sao. Bản sao ở đây không phải bản sao y nhá, mà chỉ cần là bản photo thôi, bởi vì đại sứ quán họ đã giữ bản gốc rồi. Và một bản dịch tiếng Anh hoặc tiếng Đức. Và đại sứ quán cũng không yêu cầu bạn phải dịch thuật công chứng, mà chỉ cần là bản dịch tiếng Anh hoặc tiếng Đức thôi. Nhưng tất nhiên là bản phải dịch chuẩn rồi. Nếu như các bạn đủ tự tin về trình độ tiếng Anh hoặc tiếng Đức của mình thì hãy có thể tự dịch để tiết kiệm thêm cả phần chi phí dịch thuật nhá. Đó, và đối với cả hồ sơ Đức thì mời các bạn xem cái checklist của đại sứ quán theo đúng form trên trang của VFS yêu cầu. Toàn bộ các thông tin này các bạn có thể lên trang của VFS Đức các bạn xem. Thì về chung quy vẫn có thể phân thành 3 mục hồ sơ chính, đấy là hồ sơ cá nhân, hồ sơ công việc và hồ sơ chứng minh tài chính. Tuy nhiên các bạn phải đọc thật kỹ các yêu cầu của đại sứ quán Đức đối với cái hồ sơ này, bởi vì nộp Đức thì các bạn biết rồi đấy, phải cực kỳ chuẩn chỉ. Về thời gian xét duyệt, cái này rất quan trọng trong việc mình lên kế hoạch cho chuyến đi. Thì thời gian xét duyệt trong việc xin visa du lịch Đức tự túc thì hiện nay đang làm từ 10 đến 15 ngày làm việc. Đấy là thời gian xét duyệt trung bình, nhưng cũng có những trường hợp sớm hơn hoặc có những trường hợp xét duyệt phải lâu hơn. Thì mình nên căn thời gian như vậy để chuẩn bị. Và các bạn tính sơ sơ như vậy thì mất khoảng 1 tháng cho việc cả quá trình chuẩn bị lẫn chờ kết quả visa du lịch Đức. Thế còn một cái thông báo hơi nho nhỏ nữa là ở Hà Nội nhá, hiện nay là xin công tác Đức thời gian xét duyệt khá nhanh. Thời điểm hiện tại là tháng 2 năm 2020 là khoảng tầm 3 đến 5 ngày làm việc là đã có kết quả visa làm việc Đức rồi.
Thì cái này mình sẽ làm riêng trong cái video về visa công tác ở Đức nhé. Đó, thì để cho các bạn biết một thông tin như vậy. Và như vậy thì các bạn cũng sẽ có một cái kế hoạch cụ thể hơn cho chuyến đi sắp tới đến Đức và châu Âu nhé. Mình sẽ hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo trong cái series về visa du lịch Đức. Và video tới sẽ là về nội dung hướng dẫn khai form và thông tin thứ hai là các lưu ý đặc biệt khi các bạn xin visa Đức. Nếu các bạn thấy video của chúng mình hữu ích thì hãy like và subscribe để nhận thêm được những thông tin cũng như mẹo hay trong quá trình đi du lịch nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.